Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách nấu xôi mặn vừa dẻo mềm, vừa thơm ngon mà không cần phải ngâm nếp qua đêm. Cách nấu này Hana học theo của nhà hàng người Hoa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ đi nấu xôi. Đây là 600g nếp, sau khi vo thật là sạch và để ráo. Mình sẽ thêm vào 400ml nước. Cô bác, anh chị và các bạn có thể cho nếp vào bất cứ vật dụng gì để hấp cũng được. Nhưng chỉ cần lưu ý là lúc nào nếp và nước cũng ngang bằng nhau. Đừng cho hạt nếp lòi lên khỏi mặt nước là được. Cho nếp lên xửng hấp và đậy nắp lại. Mình sẽ hấp ở lửa vừa 45 phút. Trong khi chờ nếp chín thì mình sẽ đi nấu đậu phộng. Hana sử dụng 200g đậu phộng rửa thật là sạch, cho vào nồi áp suất, thêm vào 5g đường phèn, 1 muỗng cà phê hắc xì dầu. Bột ngũ vị hương cô bác, anh chị và các bạn sử dụng loại nào cũng được. Mình sẽ dùng 1/4 muỗng cà phê. Và cuối cùng thêm vào 500ml nước. Mình sẽ đậy nắp lại và nấu khoảng 10 phút. Sau đó mình sẽ để xả hơi tự nhiên. Tiếp theo mình sẽ đi ngâm nấm. Hana sử dụng 30g nấm đông cô khô. Mình sẽ chế nước ấm vào và để khoảng 30 phút cho nấm nở. Khi ngâm nấm, Hana thường lật úp nấm lại để cho nấm mau mềm. Phần tôm khô thì Hana sử dụng 80g. Mình cũng rửa cho thật là sạch, cho nước ấm vào. Phần tôm này mình chỉ cần ngâm 10 phút là được. Sau 10 phút thì mình sẽ chắc bỏ nước và để cho ráo. Phần đậu phộng sau khi nấu xong mình cũng chắc bỏ nước và để qua một bên. Phần lạp xưởng thì Hana sử dụng 80g. Mình cho lạp xưởng vào một cái chảo nhỏ, thêm khoảng 100ml nước vào để nắp lại nấu sôi. Sau khi nước sôi thì mình sẽ trở mặt và nấu thêm khoảng 5 phút nữa thì tắt bếp và đem ra để nguội. Sau khi lạp xưởng nguội bớt thì mình sẽ cắt thành những lát mỏng. Phần nấm đông cô sau khi ngâm mềm thì mình sẽ đi vắt bỏ nước và cũng cắt lát mỏng. Tất cả nguyên liệu để làm xôi Hana đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình sẽ pha thêm phần gia vị. Mình sẽ cho vào chén 1 muỗng cà phê muối, 4 muỗng cà phê đường cát, 1,5 muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê tiêu xay, 1/2 muỗng cà phê dầu me, 1/2 muỗng cà phê hắc xì dầu và 150ml nước sôi. Mình sẽ khuấy đều cho đường tan. Phần nếp sau khi mình hấp 45 phút thì mình sẽ tắt bếp, đem ra ngoài và dùng đũa xới đều lên. Bắt một cái chảo lớn lên bếp, cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho vào 30g hành tím bao. Mình sẽ xào hành cho tới khi hành vàng và có mùi thơm là được. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải làm cho hành giòn. Sau đó mình sẽ múc hết phần hành này ra ngoài một cái dĩa và để qua một bên. Kế tiếp, mình sẽ cho lạp xưởng vào áp chảo khoảng vài phút.
Sau đó cho lần lượt tôm khô, nấm đông cô. Mình sẽ xào cho tới khi có mùi thơm. Và sau cùng cho hết phần đậu phộng nấu vào, trộn đều, nấu thêm khoảng vài phút nữa thì mình tắt bếp. Trút hết phần xôi vào chảo lạp xưởng. Sau đó mình sẽ rưới từ từ chén gia vị lên và trộn đều. Sau khi nếp và gia vị đã trộn đều xong thì mình cho thêm vào 1/2 chén hành lá cắt nhỏ và phần hành tím mình phi vàng lúc nãy. Cô bác, anh chị và các bạn mình cũng cho vào và trộn đều. Phần xôi này mình sẽ chia ra khoảng 16 phần nhỏ. Trong các nhà hàng người Hoa, người ta thường hay dùng lá sen để hấp xôi. Mình không có lá sen, mình dùng lá chuối. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có lá chuối, mình có thể cho phần xôi này vào chén, hấp cũng rất là ngon. Phần xôi còn lại, nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không hấp thì mình sẽ cho vào hộp và cất vào tủ đông. Khi nào ăn mình lấy ra mình hấp. Cho những gói xôi vào sửng và mình sẽ hấp ở lửa vừa khoảng 5 phút. Và đây là thành phẩm xôi của Hana vừa hấp xong, rất là thơm. Phần hạt xôi bên trong thì có màu sắc rất là bắt mắt. Mình sẽ cho một ít hành phi lên nếu cô bác, anh chị và các bạn thích. Hạt xôi bên ngoài thì mềm dẻo, mùi vị thì thơm ngon. Hạt đậu phộng thì bùi bùi thơm thơm, hòa quyện cùng hương vị rất là đặc biệt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ một món ăn ngon vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.